Chiều ngày 15 tháng 12, một thanh niên điều khiển xe máy biển số 55X87893 lưu thông trên đại lộ Nguyễn Văn Linh. Khi đến đoạn cách cổng trụ sở công ty cổ phần cấp nước Nhà Bè khoảng vài mét, nạn nhân sẽ ra va chạm với xe bồn biển số 57L9008 đang chạy từ làn ô tô rẽ phải vào một đường nhỏ trong khu dân cư. Hậu quả khiến nạn nhân đi xe máy ngã xuống đường và tử vong trên đường đi cấp cứu.